break. Our short lunch break. Trước giờ nghỉ trưa chúng ta We talked about 6-path framework. chúng ta nói đến cái bộ công cụ về 6 lộ trình của sống xanh. Okay, so does anyone remember what the 6 Chúng paths ta còn were? nhớ các cái 6 bước này gồm những cái bước gì không ạ? There are 6 of them. Can somebody tell me any one of them? Tôi nghĩ là cứ nhớ ra một cái chữ gì cũng được ạ. Industry ạ, công nghiệp. So looking at different industry, how they solve things. Okay, good. Nhìn vào các ngành công nghiệp khác. Another one. Xem cái cách họ giải quyết vấn đề. Number one's gone. Good. Anything else? Strategic group. What does it mean? Các cái nhóm chiến lược mà trong cùng ngành chúng ta đã phải không? What does strategic groups mean? Of course, I'm showing you one here, you know, across that, but too easy. Một cái lộ trình ở đây này. Across strategic groups, what does it mean? Xuyên suốt các cái nhóm chiến lược có nghĩa là như nào? What are we trying to say? If someone else has already solved this problem, faced this problem, or a similar problem, Ai đó đã đối mặt với một cái vấn đề, đối mặt với cái vấn đề tương tự, đã giải quyết vấn đề, and they've managed to find an interesting solution, họ đã tìm ra được cái giải pháp mà thú vị, then maybe we can borrow something from that. và có thể chúng ta vay mượn cái ý tưởng đó. Now, okay. The fact, the reality is quite straightforward. Cái thực tế nó có thể tương đối là thẳng thắn ở đây. Can you show me by show of hand? Có thể các bạn giơ tay. Who has been ai đã working in this organization, EVN, for more than 3 years? Hơn 3 năm rồi, đã làm cho EVN hơn 3 năm. Okay. It should be. I'm expecting it's everybody. Oh. Tôi hy vọng là tất cả đúng không ạ? All right. So we all raise one hand. Okay. Tất cả giơ hết tay ạ. Okay. More than 10 years, you keep your hand up. More than 10 years. Trên 10 năm. More than 15 years. 15 năm. Okay. More than 20 years. 20 năm. Okay. Now, that means you know EVN very clearly. Rõ ràng là chúng ta biết rất tường tận về EVN. Please don't ask a consultant to tell you what's going on in EVN because they won't Không know cần phải what nói you tư know. nói gì về EVN nữa. But if you want to get a new idea, nếu cần borrow an idea from outside. Và vay mượn ý tưởng từ bên ngoài. Tức là ông nói đấy không chính xác đâu. Thực ra thì chúng tôi có biết về lĩnh vực mà chúng tôi làm thôi. Nhưng làm sao biết hết được những cái của EVN? Có mỗi người làm một đơn vị của EVN thì chỉ biết một lĩnh vực của cái mình làm thôi, chứ không thể biết hết đâu. No, EVN. Yeah, good. I understand. Yes, I agree. Yeah, it's true. You don't know everything. It's too big. Yeah, quá lớn là what you don't. Chúng ta chỉ biết trong cái chuyên ngành của mình. And that's another reason why you shouldn't ask some. So when we say to borrow an idea from another industry, khi tôi đã muốn vay mượn cái ý tưởng từ những ngành công nghiệp khác, cũng normally when we are in one industry for a long time, it's hard for us to know what happened in another industry. Đấy là cái mà tôi nói là khi chúng ta ở trong một cái ngành so trong một thời gian nhất định. If I tell you to borrow an idea from another industry, then well, how do we do that? Ít biết thông tin về cái chuyên ngành chúng ta trong những lĩnh vực khác. We cannot do it sitting here at the desk today. No.
We không thể need giải to quyết được go. tất cả mọi thứ khi mà ngồi ở trong một cái phòng như We một need buổi. to study. We need to invite somebody from another industry to come and phải talk to phải us. nghiên cứu, chúng ta phải mời những cái đại diện những ngành khác nói chuyện với chúng ta. We have to find a way to see how did they solve this same problem. Và tìm cái cách xem là họ đã giải quyết vấn đề của họ như nào. Okay. So doing these things that we're talking about, it takes time. So Để mà làm được we have to invest time to do cái lộ this. trình mà cái công cụ 6 lộ trình này nó cũng đòi hỏi có một cái thời gian. Hopefully we don't have to invest much money, but we do have to invest some time. Chúng ta không nhất thiết là phải đầu tư thời gian vào đây, nhưng mà phải dành thời gian, không đầu tư tiền bạc vào cho nó, nhưng mà dành thời gian cho nó. Now, in that 15 or 20 years that you've been working with EVN, Trong 15-20 năm mà chúng ta đã làm việc cho tập đoàn của mình, what is different now from when you started? cái gì giờ đây đã khác đi so với lại khi chúng ta bắt đầu? A lot of things are different, yes? Tất nhiên là rất nhiều thứ đã thay đổi. The fact that we even have this kind of device, this is only, really the smartphone is only 11 years old. Cái điện thoại thông minh này nó mới hình thành có 11 năm nay thôi. 10 and a half, 11 years old. So 10 years ago, we don't have this. We have Nokia. Trước đây chúng ta chỉ có We Nokia. just make phone call. We remember phone numbers. Chúng ta phải nhớ hết cái số điện thoại. Now, no. Everyone's using this. Okay. So when we talk about looking across time, Khi mà chúng ta nói đến cái việc things are changing. quan sát xuyên suốt thời gian, mọi thứ thay đổi. So now, some of your customers pay their bill with the mobile phone. Và bây giờ có những điều chúng ta không nghĩ đến, nhưng mà đến giờ thì khách hàng đã trả tiền qua điện thoại. They can pay their bill on mobile phone. Yeah. With the internet banking. Something. Với internet banking. What will be happening in 10 years from Vậy now? thì liệu cái gì sẽ xảy ra trong 10 năm tới? How will people find their job? Làm sao mọi người tìm kiếm được công việc? How will they make their report? Họ sẽ làm báo cáo theo kiểu gì? So what other things will this change? Những cái gì có thể đổi mới được nữa? Now you heard about machine learning. Quý vị có nghe thấy những cái thuật ngữ như là máy học? You heard about Internet of Things. Và internet vạn vật. Right. Your Industry 4.0. Công nghiệp 4.0. How will those things change what we do and how we do? Những cái thứ mới mẻ đó sẽ thay đổi như thế nào? Về cách chúng ta làm việc. What happens in the market now is going to change over time, right? And where people see or get value is going to change. Những cái gì đang diễn ra nó sẽ còn thay đổi, và mọi người sẽ nhìn thấy những cái giá trị nó cũng sẽ chuyển. For hundred years or so, we've had these supermarkets and stores operating pretty much the same way. Trong hàng chục hàng trăm năm vừa qua, chúng ta nhìn thấy các cái hệ thống cửa hàng, các hệ thống bán lẻ vẫn cứ hoạt động theo cái cách truyền thống của nó. They have all the things we want on the shelf. Chất và mọi thứ lên cái giá hàng trưng bày cho mọi người. We go and find it. We stand in line. Chúng ta đi tìm cái cửa hàng, xếp hàng. We pay for it. Trả tiền. We hope that the person knows something. Maybe they do, maybe they don't. Hy vọng vào cái cải tiến dịch vụ khách hàng có thể có cái người ta biết, có cái người không biết. Now, this industry is going in two different directions. Cái công nghiệp này đang đi theo hai hướng khác nhau. Which one will win? Not sure yet. Cái gì sẽ thắng chúng ta không rõ được. What do I mean? Number one, people are not going to the store anymore. Some people just buy online. Thứ nhất là cái xu thế là mọi người không đến các cái cửa hàng nữa, người ta mua bán trực tuyến nhiều hơn. And I'll show you in a second another thing that's changing. And this is happening now in China Cái and thứ in nữa other places. đang thay đổi ở ngay láng giềng chúng ta ở Trung Hoa. But the question is, what
other things will this mean for us? What technologies, what changes in Câu behavior? hỏi đặt ra đối với chúng ta là cái gì? Cái thay đổi công nghệ này nó đang có ý nghĩa như thế nào? Nó đang tác động đến cái công việc, công nghệ của chúng ta. I'm going to play a short video. Tôi muốn chiếu một cái đoạn phim ngắn. You will hear it, but it may not be so clear. So I think so you can sort of Có explain thể a bit. nghe không rõ lắm. If you need to see it again, or you want me to stop it and highlight a couple things, we can do that. Ready? Everyone's awake? Movie time. Okay, so if you're close to the screen up there, maybe you watch those ones. But Ta sẽ xem cái yeah, it's very quiet. So. không xếp hàng, không tính tiền, đến một ngày mà nó vào cửa hàng. Đây là cái app ở Amazon Go. Cứ đi vào cửa hàng rồi nhặt luôn cái gì chúng ta muốn. Mình sẽ dùng những cái công nghệ cảm biến dẫn để thay đổi ý. Tầm máy tính học máy tích hợp và cảm biến và công nghệ chỉ việc bước vào bước ra. Nhặt luôn cái gì chúng ta muốn rồi đi. Công nghệ nó sẽ tính tiền khi chúng ta ra khỏi cửa. Không xếp hàng, không tính tiền, không gì cả. Okay, now it's actually already open. Cái cửa hàng của nó đã mở. But at the same time, in China, they've done this same thing, a bunch of stores, not Amazon. Cái mô hình như thế này mà nó còn tinh vi hơn nữa, nó cũng có cái đặc thù riêng của Trung Quốc ạ. Now, companies like Airbus and Boeing are using this technology, this computer vision and deep learning. So the person is using wearing goggles with a camera. When they're looking at the equipment that they're trying to maintain, the computer is going to tell them, okay, loosen this screw. Next, loosen this screw. Next, loosen this screw. Và bạn cái ốc này, bạn cái biết kia. So now suddenly your skills test is, can you listen to instruction from the computer or not? Lúc đấy cái việc mà kiểm tra kỹ năng ấy, lúc đấy chúng ta lại phải có cái kỹ năng là nghe cái máy dạy. So you'll be able to use augmented reality, computer vision, deep learning, học máy, and change the way that you do things. thay cái cách mà chúng ta làm việc. It may be technology is going to affect your maintenance scheduling. Nó sẽ thay đổi cái cách chúng ta bảo trì figure things out for you. cái định kỳ bảo dưỡng. So these kinds of technology thì cái công nghệ kiểu như này will affect a certain part of your business. Và sẽ tác động đến một phần doanh nghiệp chúng ta. So my thought is that for the next few minutes, I'd like you to take a look at this part of your. Trong một vài phút tới đây, tôi mong là các quý vị sẽ. We have this one here, but with the Vietnamese writing. Có 6 cái lộ trình ở đây dịch là con đường. Okay. Cái path. It's sort of halfway along. So it's cái lộ trình 6 ấy. Right. So chính trị, môi trường, xã hội,
công nghệ. Cái công này là những cái thước đo mà các cái học giả của Harvard người ta đã xây dựng cố định cho chúng ta. Cái công cụ nó gọi là pastel. Cái công cụ giống như lúc nãy có anh chị nào có nói đến là sử dụng cái công cụ SWOT để mà phân tích chiến lược của đơn vị ấy. Thì pastel nó cũng dạng như vậy nhưng nó nhìn khá là thấu đáo, từ chính trị, kinh tế, xã hội, công nghệ đến môi trường và pháp. So just as a guide to help you think about how the technology, the trends will change what's happening for your organization. You can use this as a guide. Đây là chúng ta sẽ dùng cái công cụ mà có những cái thông số cố định như này để chúng ta xét đoán về cái tương lai và triển vọng. Đại dương xanh nó gồm những cái bảng biểu như thế này thật, tức là khi mà chúng ta làm phân tích chiến lược chúng ta sẽ dùng toàn những cái bảng biểu vẽ ra để hiển thị đã. Sau đó thì khi chúng ta tìm ra được cái lựa chọn nào chúng ta mới quay vào để lấy những cái dữ liệu và những cái phương pháp để biện luận để bổ trợ cho những cái bộ công cụ này. Okay, so we're asking a couple of questions. You may change that and ask your own question. More than happy to do it. Có một số cái câu hỏi đặt ra, nhưng chúng ta cũng có thể đặt ra cái câu hỏi theo kiểu của mình. The first is, what is the trend that you think will impact your industry? Trước hết là chúng ta thử hỏi mình xem là những cái xu hướng nào có thể nó tác động đến cái công nghiệp của chúng ta. In the next 3 years or 5 years, trong 3 năm, what will be the trend that will impact cái xu hướng nào thì sẽ tác động đến mình? Please think of something specific in your business, as we did Hãy nghĩ earlier. về cái gì đấy nó đặc thù với lại cái ngành nghề của mình. So it might be recruitment, it might be training, it might be development, phát triển tài năng, it might be welfare, it could be a different part of your business. Hay là các cái chương trình về phúc lợi. And just write down your thoughts. What would be the trend that will affect your industry? Xin mời các quý vị hãy viết ra những cái xu hướng nào chúng ta cảm nhận nó sẽ tác động đến cái lĩnh vực ngành nghề của chúng ta. And what can you do about that trend? Và liệu chúng ta có thể làm gì với lại cái xu hướng đấy? Should you use it, embrace it, understand it? Liệu sử dụng nó hay không? Should you bám với nó, hiểu nó hơn? Should you hope it goes away? What do you want to do with it? Hy vọng là nó sẽ biến mất. Right. How will it affect you? Can you do something with it? Can you use Tác it? động chúng ta như thế nào? Đoán thử xem nó tác động chúng ta như thế nào và chúng ta có thể làm gì để theo kịp hoặc dẫn đầu cái trào lưu đó. So let's break into those same or similar groups that we had earlier. Discuss for a few minutes. Write down your thoughts. 2-3 người ngồi cạnh nhau thì chúng ta cùng chia sẻ. Can we do that? Chúng ta làm được không ạ? Maybe. Can we do that? Được không ạ? Okay. One more time. Can we do it? Yeah. Yes. All right. Let's go. Coal will be diminishing. Thermal power will be impacted. We have to find alternative source. Thermal power, tidal power. Làm như thế nào để chúng ta triển khai được cái đó thì chúng ta phải thay đổi công nghệ. We have to find alternative technologies. Và
để mà triển khai cái đó thì chúng ta phải nghiên cứu ứng dụng hoặc là chúng ta phải mua công nghệ hoặc là chuyển giao công nghệ. Pay more research and development, or we have to buy Làm cái patents. đó thì chúng ta phải triển khai thực hiện đào tạo nguồn Right. nhân lực, định hướng nguồn nhân lực như thế nào We have to và train xem people, xét retrain để people, tính đến cái nguồn incentive, nguồn lực tài chính để chúng ta triển khai. and balance the financial resource. Right. So retraining people Đào tạo lại, Đào tạo lại hoặc là đào tạo mới, or new, định hướng nguồn fresh nhân lực mới. training, or reorienting a new labor force. So that begs the question: is that an area that we can partner with the organization, or should we take the lead? Chúng ta sẽ dẫn đầu cái sự thay đổi đó, hay chúng ta sẽ phối hợp kết hợp với lại những cái doanh nghiệp khác để giảm chi phí điện. What do you think? EVN thì cũng kết hợp với cái nguồn lực tài chính của EVN. Yeah, our financial resources limited, so we need to be partnering. So, how would we go about identifying the right partners? Làm sao chúng ta đi xác định những cái đối tác để hợp tác ạ? Này chắc là chúng ta phải tìm ngay, trả lời ngay được thì chắc là Not an immediate answer, but we keep looking for it. And so, what I'm getting at is, when we deal with trends and things that are going to happen, we're thinking about a longer term plan. Khi chúng ta phải đối mặt với lại những cái xu hướng, chúng ta phải suy nghĩ về những cái kế hoạch chiến lược dài hạn. We're thinking about something that has to happen in 3 years, Không phải 5 years. 3 năm hoặc 5 năm. But we know that we need to get started now. Nhưng mà phải bắt đầu từ bây giờ thì ạ. And so typically, whenever we are managing a project, what is one of those important factors for success in a project? Khi mà chúng ta quản lý một cái dự án thì cái điều gì để dẫn đến thành công ạ? That somebody has to lead that project. Thứ nhất là ai đó phải quản lý cái dự án đó. So one of the underlying principle in Blue Ocean is that if you come up with a strategy, Cái nguyên lý quan trọng của ngành tư xanh, come up with a strategy, có what một you cái want chiến to do, lược, how you want to do it, làm sao chúng ta làm việc đó. we want that strategy to help shape how our organization works so that we can achieve that strategy. Nên là chúng ta phải trước hết phải nghĩ đến là cái tổ chức của chúng ta sẽ như thế nào để For làm được cái chiến lược example, đó. if I ask you to show me your organization chart, Nếu tôi hỏi cho tôi xem cái sơ đồ tổ chức của quý vị, will I find somebody who's responsible for this kind of training? liệu tôi có thể tìm được ai đó có chịu trách nhiệm Will về I đào tạo đó? find somebody responsible for keeping an eye on these trends? Ai đó có thể chuyên môn Doing theo the dõi research? xu hướng, ai đó làm nhiệm vụ nghiên cứu Or, triển khai, as you say, if we have to partner with somebody, will I find hoặc someone là chuyên môn đi tìm đối tác. who's going to find that partner, right? So we should let the strategy help us shift the way we organize our work, how we train people, etc. Yes, but actually how we organize ourselves, manage our company. Đây là một phần của cái chiến lược, đấy chính là làm sao tổ chức chúng ta This lại is- để mà thực hiện cái kế hoạch dài hạn. It's just an underlying principle that strategy should shape structure. If the structure is stopping us from executing our strategy, we should change the structure. Thế nên một cái nguyên tắc rất là cơ bản thôi là khi mà có một cái chiến lược mới thì phải tổ chức lại để thực hiện cái chiến lược đó. Nếu mà cái cấu trúc, cái tổ chức hiện tại nó đang ngăn cản cái việc thực hiện chiến lược, chúng ta phải thay đổi cái tổ chức đi. I'm aware that it's very easy for me to say that and then I go. Để nói cái điều đó thì nghe nó dễ, nhưng mà You're rõ ràng cái trách nhiệm lớn nhất là thuộc về anh chị. You have to make that work. Anh chị sẽ phải Not an triển easy khai thing được to do, đó, right? không phải dễ. Okay, let's move on. Thank you for sharing. Chúng tôi tiếp tục rất là cảm ơn ý kiến. Okay, let's take another look at the process. So Chúng ta lại quay lại cái sơ đồ. So normally, when we're trying to uncover an opportunity to innovate and create a new strategy, we will look at the organization, where are we, what's going on with our customers and our market.
khi mà chúng ta có cái phân tích gọi là thức tỉnh cái trực quan của chúng ta, thì chúng ta sẽ có cái sơ đồ giảng trải để xem chúng ta đang ở đâu, cái hiện trạng chiến lược chúng ta đang ở đâu, và sau đó chúng ta đi sâu vào cái phân tích cái khách hàng và tất cả những cái yếu tố mà khiến cho cái cảm nhận của khách hàng nó có những cái bất cập và những cái nhức nhối. Then we'll look at what is attracting customers to us, what is creating demand, what is creating demand in other industries or taking our customers away from us, where are the opportunities to innovate in these areas. Và tiếp đó là cái giai đoạn là khám phá bằng trực quan, thì chúng ta sẽ phân tích kỹ hơn về các cái đối tượng và phi khách hàng, việc có tại sao cái yếu tố gì khiến khách hàng gắn bó với chúng ta, và tại sao có những cái yếu tố có thể khiến họ đi tìm kiếm những cái nguồn cung cấp khác. So we'll look at what we call non-customers, people who are not our customer, but they are a customer of someone else. Đây là một cái khái niệm khá là tinh tế, gọi là phi khách hàng, tức là những cái đối tượng nào mà hiện nay chưa phải khách hàng chúng ta, để chúng ta còn có thể khai thác được hay không. So this also applies to this thinking, can also apply to our HR, our recruitment processes. So Nhìn đấy là cái nó áp dụng cho tư duy là như vậy, nhưng mà đặc biệt đối với cái lĩnh vực về nguồn nhân lực chúng ta, khi mà cái đối tượng khách hàng chúng ta là con người. So for today we haven't gone into a lot of detail on these areas. Không có thời gian để đi sâu vào những cái công cụ kinh tế đó. But they're very powerful tools to help unlock new thinking and new. Cái tinh thần nó là những cái công cụ rất là mạnh mẽ để mà giúp chúng ta mở khóa cái nhận thức và tư duy để mà tìm kiếm những cái sự lựa chọn. And we need the input of this in order to do this part here. Và chúng ta cần những cái đầu vào đó, tức là những cái quy trình trước đó để mà thực hiện ra được cái sơ đồ mà như chúng ta vừa. So the way that you would do this in any organization, in your organization, pick a part of your organization to apply this methodology. Cái cách để chúng ta có thể áp dụng được chiến lược để xem là chúng ta hãy chọn đến cái nhóm ở trong cái tổ chức mà chúng ta, tổ chức nguồn nhân lực, để chúng ta phân tích theo cả cái chương trình như thế này. You will pick a team of people from within the organization to work on it. Chúng ta chọn ra một cái nhóm và huấn luyện họ sử dụng những công cụ để thực hiện. You will go step by step through these từng bước process. đi qua các cái quy trình này. When we get to this analysis, this and this, Chúng ta trải qua những cái phân tích này, cái phân tích về khách hàng, phân tích về những cái đối tượng phi khách hàng. it's really important for you to be able to interview other people, to talk to managers in your organization, or even Chúng ta có thể thực hiện các cái điều tra, phỏng vấn, nói chuyện với các cái cán bộ quản lý, những người đặt hàng, to explore outside your organization as well. khám phá ở bên ngoài tổ chức chúng ta. We take all of that information and we need to think very carefully to try to find insights into why people make decisions that they make, what motivates people. Từ đó chúng ta tìm ra những cái suy nghĩ nội tại để tìm hiểu tại sao người ta đã có những cái quyết định như vậy, rồi tại sao họ lại tư duy như thế. You know, the key, like if you ask me to summarize Blue Ocean strategy at its core, it's understanding what creates demand. What creates demand, and that's where these insights are really important. Nếu cho các quý vị hỏi kỹ hơn, thật là kỹ, tôi mấu chốt là để đại dương xanh nói lên điều gì, tôi muốn nói rằng đấy là để nó tạo ra những cái nhu cầu mới, kích thích người ta nhu cầu mới, nên là tìm hiểu được cái tư duy nội tại của trong những nhóm người, trong những cái thành viên của chúng ta rất là quan trọng. If we can understand that, we can also understand how and why people would change their behavior and do things differently. If you don't change behavior, you will not change results. Đúng không? Có đó chúng ta cũng hiểu rằng là trong cái sự nghiệp và quản trị con người là cái quan trọng nhất là cái thái độ, cái hành vi của người ta. Nếu chúng ta không thay đổi được cái nhận thức, cái thái độ thì chúng ta không thể thay đổi được cái kết quả làm việc.
I can try all I like to walk through the wall, but I cannot get there. It's not going to Có work. thể cố gắng mà đi qua cái bức tường nhưng mà dù thế nào đi nữa thì nó sẽ bị cản lại. So we need to understand people, and Cái trách nhiệm chúng ta phải hiểu biết được con người. that's a skill that many of you have, I'm sure. Và cái kỹ năng đấy tôi tin rằng là những người chúng ta ở đây đều có. What we're talking about is applying that in a very systematic way. Nhưng làm sao chúng ta có thể sử dụng những cái công cụ hoặc cái hệ thống như này để áp dụng cho cái quá trình đổi mới cái tư duy. Now, the last part of this is where we communicate this strategy with the rest of our organization, where we get buy-in from our senior management, and we also want to get buy-in from all the staff that we're working with, so we're all heading in the same direction. Và một cái phần rất là quan trọng của cái chiến lược đại dương xanh đấy là cái việc mà tham gia của những cái đối tác, những cái stakeholder, những cái người mà liên quan đến những cái tổ chức của chúng ta, đến các cổ đông, đến những người lãnh đạo, đến những người quản trị, đến khách hàng cũng như là đến những cái người cán bộ. Và cái việc trình bày và truyền thông giao tiếp hoặc xúc tiến những cái chương trình quảng bá đấy như thế nào, đấy là cả cái kỹ năng rất là tổng hợp. Now, one of the principles in Blue Ocean, as we talked about earlier, was tipping point leadership. Có một cái nguyên lý lớn ở trong cái bộ sách đại dương xanh mà tôi nói đến, ngoài cái đổi mới giá trị thì nó có một cái khái niệm gọi là cái người lãnh đạo của giai đoạn chuyển đổi. This applies directly to how we manage people, how we manage our teams. Nó liên quan đến cái việc để chúng ta quản lý con người và cái đội ngũ của chúng ta như nào. One approach, you try to get everyone to move. Có một cái cách tiếp cận là chúng ta tìm mọi cách để tất cả mọi người cùng chuyển động theo. And that's a very difficult job to do. Điều rất là khó khăn. Phần lớn các cái tổ chức đều đối mặt với chuyện này. Under tipping point leadership, the idea is we work on extremes. We use the principle of leverage. Cái người đi học chuyển đổi thì theo cái triết lý gọi là làm việc với những cái thái cực, tức là chúng ta dùng một số ít thôi nhưng mà để tạo thành đòn bẩy. Now, I apologize that we don't have a lot of time to go into depth of some of these things, but I would encourage you to use that Facebook group and ask questions and. Không có nhiều thời gian thì chúng ta kết bạn qua cái nhóm Facebook thì chúng ta sẽ tiếp tục có những cái trao đổi. So I don't expect you to sort of memorize all this or anything, but không phải nhớ tất cả những cái. The idea in building execution into strategy is creating a culture of trust and commitment and understanding and managing Làm sao để có thể attitudes. biến cái thực hiện thành cái chiến lược, cái vai trò thực hiện thành chiến lược, cái là cái quan trọng là có cái văn hóa về tin tưởng và cam kết. Now, there is a translation of some of this in your document. So Trong này cũng có một số cái dịch thuật. what I'll do is I'll go into each of these things very quickly. Tôi muốn đi qua cái phần The objective of using fair process is to try to make sure that we maintain trust and commitment. cái mục tiêu quan trọng của cái gọi quy trình cân bằng, quy trình công bằng trong tổ chức, cái vấn đề này liên quan đến con người trong thực hiện chiến lược, đấy là làm sao chúng ta duy trì được cái sự tin cậy và cái mức độ cam kết của mọi người. The idea being that if you don't manage and involve people in strategy, very often that reluctance to execute it can undermine your strategy and mean that you do not succeed in creating the change that you want. Phần lớn cái trường hợp khi chúng ta muốn có một cái chiến lược mới thì do chúng ta không lôi kéo mọi người tham gia vào cái quá trình xây dựng cái chiến lược đó, nên là người ta có thể miễn cưỡng hoặc người ta có thể chống đối, không đi theo cái đường hướng. Mà do vậy cái quá trình mà tạo ra cái sự thay đổi trong tổ chức của chúng ta nó rất là khó khăn. So to explain these, you've got a translation here.
Trong đại biểu chúng ta có cái gọi là sự tham gia, engagement, sự tham gia của mọi người trong cái quá trình xây dựng chiến lược. So you might want to write at the top of that page what it's all about or how it fits in, but I think it's best that you take a few minutes to read that and understand broadly what we mean. Chúng ta có thể đọc qua những cái nội dung đó và lôi kéo các cá nhân vào quá trình ra quyết định chiến lược. So you'll understand from this is why we favor the team approach to creating strategy. Nên là trong chiến lược đại chính xanh người ta rất là thích cái cách tiếp cận xây dựng chiến lược bằng theo các cái nhóm làm việc. On the one hand, because we want that commitment later on when we go to execute the strategy. Bởi vì chính cái nhóm đấy là cái nhóm mà chúng ta muốn họ giữ cái cam kết để mà thổi cái ngọn lửa cho cái chiến lược đó thành công. But actually, the other part is also true. To create this recognition, you give people that opportunity to contribute their thoughts, their opinions. Và cái ô đầu tiên này, chúng ta lại quay lại cái ô đầu tiên đấy, chính là cái sự thừa nhận. Cái sự thừa nhận thì để chúng ta phải lôi kéo họ vào, người ta đóng góp thì lúc đấy chúng ta mới thừa nhận và công nhận cái vai trò của chúng ta. You know, there's a great story about a hotel in California, in San Diego, where the architects and engineers were about to start a project to dig a big hole in the beach floor of the hotel to put in a new elevator. Có một cái câu chuyện là về một cái khách sạn nổi tiếng ở San Diego ở California. Trong lịch sử người ta định làm một cái thang máy. Tất cả mọi người, cái người quản trị chỉ định đào một cái hố ở giữa cái khách sạn để mà làm cái thang máy lên cái tầng cao. So they were going to close rooms on each floor, make a lot of noise and dust and disrupt all the guests, lose a lot of money doing it and cost a lot of money. Để làm cái việc đó thì người ta sẽ phải khóa một loạt những cái phòng ở trong cái trục đó, trục thẳng đứng đấy để mà làm, và sẽ phải đập phá ầm ĩ, ảnh hưởng đến tất cả những khách đang ở. And the story goes that they were walking through the building just about to start work, and they ran into one of the cleaners. Thì họ trong lúc mà chuẩn bị đã xong cái thiết kế rồi và chuẩn bị triển khai cái dự án đó thì người ta đi dạo để khảo sát cái tòa nhà một lần nữa, đi qua các cái tầng, gặp một cái người quét dọn. So the owner said to him, "Oh, you know, excuse us, we're just going to close off this area on each floor, and we're going to do this." He said, "Why? Why are you doing that?" Cái người chủ khách sạn mới bảo là cái đội ngũ của làm sạch này, các anh chị hãy chuẩn bị dẹp đi nhé. Cái phòng này là sẽ không được dùng làm gì nữa, sẽ đóng lại để làm cái thang máy. Thì cái người quét dọn đấy, người ta mới quay lại họ thắc mắc vào ông chủ ấy, tại sao lại chúng ta phải làm như vậy? Why don't you put it outside? Tại sao chúng ta không bỏ ra ngoài? They're like, no, silly idea. But then the owner thought about it. Ai cũng phản đối và nghĩ rằng là cái đấy là cái tư tưởng. Actually, they never discussed this option. Và ông chủ cuối cùng ông lại hiểu ra, ông bảo sao chúng ta chưa bao giờ nghĩ đến cái chuyện đó. So they paused work for a little while. They sat down with the elevator company. They discovered they could put it on the outside. Và họ đã dừng lại all the way up. Trao đổi với lại cái công ty sản xuất thang And máy. they created a tourist attraction, which was called the, I think the Starlight Express is what it was called. Họ trao đổi với công ty thang máy và họ đã thiết kế lại, và cuối cùng họ đã làm ra một cái công trình mà nó trở thành cái điểm nhấn du lịch ở cái khách sạn đó. Họ đặt tên nó gọi là cái Starlight Express, cái cầu thang máy là hiện ánh sáng. So we shouldn't discount the voice of everyone in the company. Give them a chance to contribute. You don't know what. Chúng ta đừng nên bỏ qua những ý kiến của những người bình thường nhất, có thể nó sẽ tạo ra những cái sự khác biệt trong chúng ta. So the idea of many of the tools that we're talking about here is you create a conversation, you involve people in that process, and they have a chance to feel that they're contributing to the formation of the strategy. Một cái điểm rất là khó khăn của tổ chức là chúng ta tạo ra một cái không khí dân chủ, cởi mở, lôi kéo mọi người tham gia và có những cái ý tưởng lạ, tự nhiên có khi lại là cái hay. While that is happening, you have a chance to see how they perform.
Và trong lúc trao đổi như thế chúng ta cũng nhìn thấy mọi người thể hiện cái năng lực của họ. You have a chance to see them doing different things and see. Okay. Chúng ta cũng sẽ nhìn thấy người ta làm những việc khác nhau. You never know what you'll find, right? So engagement. Vậy cái chữ engagement hay cái sự tham gia của mọi người nó có cái ý nghĩa như vậy. Bringing people into the process for those reasons that we just discussed. Mang mọi người trong cái quy trình. Cái câu chuyện mà anh David vừa kể là cái khách sạn what's the name of the hotel? Yes, I'll tell you this. Casa del something. It was named after the owner of the hotel. Và nhưng mà cái đấy là cái câu chuyện là đấy là cái thang máy đầu tiên trên thế giới làm ra ngoài mặt tiền đó, cái thang kính. It's in San Diego. Yeah. Và nó năm 6. So explanation again. Having people involved in this process, it helps this. Everyone needs to be very clear for what's going on. Cái điểm thứ hai tức là cái quy trình cân bằng, cái quy trình công bằng này nó đại diện ba cái chữ E, là một là engagement, hai là explanation, tức là giải thích, là làm sao chúng ta lôi kéo mọi người vào nhưng mà giải thích cho họ hiểu rõ cái ý nghĩa mục đích của cái việc chúng ta định hình ra chiến lược mới và tạo ra cái sự thay đổi. Everyone needs to understand why we're doing this. Mọi người cần phải hiểu tại sao chúng ta cần làm điều đó. And involving people in that way means you're not creating misunderstandings. Everything's Khi mà lôi kéo mọi người vào như vậy, chúng ta sẽ hạn chế được những cái sự hiểu lầm không đáng có. And then lastly, we want to foster this behavior as well. Cái chữ E thứ ba ở trong cái quy trình công bằng này nó gọi là cái chữ là expectation, tức là cái kỳ vọng. Cái kỳ vọng cần phải minh bạch. So, and then explanation, clarity, meaning people need to know what is expected of them. What are they to do? How do they làm rõ cái kỳ vọng đối với mọi người. Nếu như bạn xây dựng cái chiến lược, cái lộ trình mới như vậy thì vai trò của mọi người sẽ như thế nào? Chúng ta cần gì ở họ? All right. So as we move on, I have a few questions for you. Now, một số câu hỏi. I think we have, let's say, an hour and a half or so. Tầm khoảng tiếng rưỡi nữa. Perhaps you can take some time to discuss the questions. Có thể chúng ta dành một ít thời gian để thảo luận mấy câu hỏi này không ạ? I think we have 4 questions there 4 câu that we'd like you to 5, 6. We'd like you to take a look at those. You can sort of answer in your own words and thoughts. Các bạn suy nghĩ và cái diễn giải của chúng ta để trả lời những câu hỏi này. So as things are right now, how likely are you to use these principles? Nếu như chúng ta hiện nay thì liệu những cái quy trình và những cái nguyên tắc như vậy trong cái quy trình công bằng này, đối với lại nhân lực thì chúng ta cái khả năng của chúng ta áp dụng như nào? So when you come up with a mốc như là không bao giờ thỉnh thoảng when you come up with a change in your organization, do you solicit input? Do you get people to be involved in that process, or is it just the top management that makes the decision? And so, are you likely to involve other people? Never. Maybe sometimes. All the time. Câu hỏi của tôi là nếu chúng ta muốn định hình và thực hiện cái chiến lược, một cái sự dịch chuyển chiến lược trong tổ chức chúng ta thì chúng ta sẽ đưa ra những cái đầu vào, sẽ khẳng định những cái đầu vào ở đâu và giải thích các cái suy nghĩ. Cái câu hỏi, một số câu hỏi như vậy chúng ta thì đánh dấu hoặc là giải thích thêm. Now, also on each of these pages, you'll notice there's a bit of space here for you to write some thoughts and some feedback. Có cái khoảng trống để chúng ta có thể viết cái suy nghĩ và cái phản hồi. So we're going to spend 5 or 10 minutes to go through each of those questions. Cho mỗi câu hỏi. If you need maybe 15 minutes. 15 phút tất cả nó. I want you to write your thoughts. Are we there? Is this how we do things, or do we have another way of doing things? No. Seldom. No. Keep No.
Often. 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 We got one often. Bao giờ? Done. Mấy? Dạ. Often, huh? Hai. Oh, we're very good, huh? Rồi. 4 rồi. Em có often luôn. Okay. Occasion. Số 1. Occasionally. Occasionally what? Occasionally. Em. The same. Occasionally. Và anh là often. Often. Okay. Often. Occasionally, good. No, Anna. Dạ, bên I cạnh. can make often. Okay. And Often. often. Okay. Okay ạ. Same. Same. Right. We're getting a pattern. No, same. Occasionally. Oh, yo. Okay, we've got one here, we've got one there. Always. Always! Yay! Có sự khác biệt không? Thường xuyên. Next. Thường xuyên. Often. Often. Occasionally. Okay. Often. Often. It's the same. Sometimes. Occasionally. Occasionally. Sometimes. Yeah. Okay. All right. So what does this tell us? We think we're doing a good job. Điều đó là điều gì ạ? Chúng ta làm tốt đấy chứ? We think you're doing okay. Ờ. Not bad. So we give ourselves a mark, like I think 80%. Dạ, 80% ạ. Only one always. That's a problem. Only one. Okay. But the good thing is we don't have any of this, right? Ờ. Huh? Nothing there. Okay. Không có ai trong bên nhóm đó. All right. So this time, what I want you to do is tell me next. Yeah. Good. Sometime. Thường xuyên. Occasionally. Always. Always. Oh, sorry. Often. That one is often. So the first is, if you were to ask your staff to do the same exercise, Chúng ta yêu cầu cán bộ mình làm cái bài tập mà tương tự. would they end up with the same picture of things? Liệu họ có đi đến cái bức tranh giống như chúng ta hay không? I mean, some would, Có thể một số thì giống, and some may not. một số khác thì But không. until we ask, we cannot be sure, Nhưng nếu chúng ta không hỏi thì chúng ta không thể chắc chắn được. right? Today they may say, yes, great, everything's wonderful. But tomorrow you do something and they didn't like it. So suddenly they think, no, never. Oh, no, Hôm no. nay vui vẻ họ có thể thống nhất với chúng ta quan điểm, nhưng mà ngày mai nếu chúng ta nói cái gì đấy là có thể họ thay đổi. Which brings me to my next point. Đưa đến And cái điểm thứ hai. this is on top of or beside, whichever way you want to look at it. When you're looking for data, don't just take one data point. Khi chúng ta tìm kiếm dữ liệu thì chúng ta không nên chỉ tìm một điểm cung cấp dữ liệu. Don't just take one
survey and say, oh, that means everything is great. Look at this. This is very good. Công ty chỉ dựa vào một cái điều tra. Okay, well, let's go home. No, this is not enough data. Nhiều khi nó không có đủ dữ liệu. You don't make a decisions based on just a single instance of data. Please don't make that mistake. Chúng ta sẽ không mắc lỗi, chúng ta không ra quyết định trên cơ sở một cái nhóm dữ liệu hữu hạn. So when we're doing these kinds of things, we need to build that fact into what we do. This is just a simple exercise to get you to think about engagement, explanation, and expectation clarity. Đây chỉ là cái bài tập rất là đơn giản để chúng ta định hình ba cái chữ E đấy, sự tham gia của mọi người về cái kỳ vọng cũng như là về cái giải thích và về cái kỳ vọng mạch lạc. With these kinds of things, it's important that we are very consistent when we are managers. We need to be consistent. We need to do it the same way. Nhưng mà với cái tiếp cận này chúng ta cần phải làm một cách kiên trì theo cùng cái hướng tiếp cận. Okay, so that's just a quick glimpse of how you and other parts of your organization are doing. It would seem that things are on the right track. Đây cũng chỉ là một cái cách để chúng ta đặt ra những câu hỏi ngắn và để xem là các cái bộ phận khác nhau ở trong tổ chức của chúng ta có đi cùng một cái trên một cái lộ trình hay không, cái con đường hay không. Now, another question with this is how often we give our staff and our teams the opportunity to have that input. Và một cái câu hỏi đặt ra nữa là chúng ta có thường xuyên cho cái đội ngũ chúng ta cái cơ hội để mà đóng góp mà tham gia ý kiến như vậy hay không? That's another question we can discuss. Okay, let's do a little bit more on the theory of things. Đây là một cái phần nữa cũng hơi có tính lý thuyết. We mentioned earlier that we want to address the hurdles up front. We want to figure out how to solve and overcome some of these issues early on in our strategy formulation process. Chúng ta có nói đến cái trong phần trước là sao chúng ta phải đối diện với các cái trở ngại và làm sao để vượt qua những cái trở ngại đấy càng sớm càng tốt trong quá trình định hướng xây dựng chiến lược. So to make this very simple, the explanation of these is, this is when people say, I don't have the money, I don't have the resources. Khi mà nói đến cái trở ngại về giảm nguồn lực thì mọi người sẽ hay nói đến là tôi không có nguồn lực, tôi không có tài sản, tài chính. So therefore, I know you want me to do this, or we need to do that, but I'm sorry, I cannot do it, I don't have the resources. Và đơn giản là mình sẽ trả lời là nếu như sếp muốn tôi làm như vậy, sếp không cho tôi cái nguồn lực gì cả, đơn giản tôi không làm nữa. This is when people say, I don't believe it. I don't think we can do it. Còn cái trở ngại và cái rào cản nhận thức ấy là thường là mọi người sẽ khiên cưỡng ấy, nói rằng là tôi chẳng có làm, tôi không làm. This is when people say, we don't have that problem. That's not our problem. No, I don't believe Mọi người it. sẽ nói rằng đấy không phải là vấn đề của tôi không có vấn đề đó. They say everything is fine. Họ sẽ nói rằng mọi thứ đều tốt cả. We up until a month or so ago, we were investing in a solar diesel hybrid power project in a very remote place in Myanmar, near the Indian border. Cách đây hơn tháng thì chúng tôi tham gia một cái chương trình phát triển cái điện tích hợp hybrid giữa solar hay là diesel ở một cái vùng hẻo lánh của Myanmar gần biên giới với Ấn Độ. So I had asked some consultant to go there and do a quick asset review. Tôi cũng phải cái chuyên gia tư vấn đến sẽ đến giá từ cái địa điểm mà chúng tôi đi làm.
when my staff came back, I sat down, had dinner with my staff, and I said, "So, what's happening?" Because in the report, everything is okay. Và khi mà nhận được cái báo cáo thì mọi thứ có vẻ như là bình thường, nhưng mà tôi gọi anh cán bộ đến và hỏi xem cái gì xảy ra. He pulled out his phone and he showed me a picture of the power pole, the meter box on fire. Và ông nên mở thực trạng ra cho chúng tôi xem cái cột với lại cái đồng hồ đang cháy. That's not in the report. Nhưng mà sao không thấy có cái hình như vậy ở trong báo cáo? Because the people saying, "Oh no, the partners, everything is fine, everything is fine." Đối tác thì cứ bảo là mọi thứ bình thường. So you need to have, open your eyes and don't necessarily believe everything people say. But Không nhất thiết là phải nghe theo người ta nói. we think it's fine, we say it's fine, but the reality is it's not fine. So until you see it with your own eyes, then you will. Cứ nghĩ rằng là nó bình thường, chúng ta tin luật nhiều khi làm người quản lý chúng ta cũng phải nhìn tường tận mắt mình nhìn thấy. Political hurdles come in many shapes and sizes, but they normally the people in your organization who will say, "Yes, that's a great idea," but then later they will say something else. Những rào cản chính trị liên quan đến cái cách đảm lệnh của mọi người, có những cái việc có người nói rằng là cái việc này thì như thế được rồi, nhưng lần khác lại nói ngược lại. A simple way of thinking of this is when you're dealing with leadership team or board or government officers, etc. Thì chúng ta phải làm việc với lại các cái nhà quản lý, hội đồng hay là chính phủ. There are many different objectives. Có rất là nhiều cái mục tiêu khác nhau của mọi người. And different ways of getting things done. Và nhiều cái cách để tiến hành công việc thực thi. So we have to find ways to silence the people who are opposing what we want to achieve. Chúng ta luôn được tìm cách làm cho những cái đối tượng mà ngăn cản chúng ta phải yên lặng. Sometimes you need a special strategy just to handle that. Có nhiều khi chúng ta phải có những cái tiểu tiết hay là những cái chiến lược riêng để mà giải quyết vấn đề đó. Now, motivational hurdles are when people really don't want to make that change. They don't want to put the effort. Những cái rào cản về động lực, đấy là cái khi mà chúng ta gặp phải những cái người mà thực sự không có cái động lực gì, không có cái động cơ gì để thay đổi. So let me show you a couple of quick examples of how we deal with these. We'll start with cognitive hurdles. Ta có thể có những ví dụ để nói về những cái trở ngại như thế này trong thực tế, trong quản trị một đơn tổ chức. So we'll look at a few different things. But this is from New York City. At the time that this gentleman became the commissioner, Bill Bratton. Crime rate was very high. There were a lot of issues and problems. So his leadership helped to reduce the crime rate, helped to make the whole police force much more efficient and gain back the respect of the public. Vào cái thời điểm vào năm 94 ở New York, khi một cái ông Bill Bratton đấy được đề cử làm cảnh sát trưởng, và gây nhiệm vụ của ông là phải giải quyết những vấn đề về tội phạm, về những cái nhiệt tình của cảnh sát rất là thấp, rồi cái nguồn lực thì bị dàn trải. Now, as you can see here, the police morale was low, and the resources were very thin. They didn't have enough policemen to get the job done, or so it seemed. Với cái tình trạng tội phạm gia tăng như thế thì họ nhiệt tình của cảnh sát kém, họ lại nguồn lực không có, thì dẫn đến là cái tội phạm gia tăng. Yet, without increasing those resources, he was able to get the job done. Nhưng mà một cái người lãnh đạo có cái năng lực lớn thì đã tiến hành được cái cải tổ, và trong thời gian ngắn đã thay đổi được cái hình ảnh về an ninh an toàn của thành phố New York. So one of the things he did was he took some of his leaders and made them ride on the subway, ride on the train, see the problem for themselves, because they didn't believe that there was really a problem.
Thì một trong những cách mà ông ấy đã làm là ông ấy mang một số những cái thanh tra trưởng nó ra tận nơi ở các cái bến tàu điện ngầm, những cái nơi gặp rất nhiều những cái rủi ro tội phạm, và bảo là ông cái quan sát đi ông xem là những cái gì đang diễn ra thực tế đấy. So you need sometimes to shock people into a realization that there is a problem and that it's urgent. Thế nên đấy là cái cách mà chúng ta dẫn những người ra để mà đối mặt với lại vấn đề và cho họ thấy rằng cái sự cấp thiết phải giải quyết. So when you come face to face with this kind of thing, you say, "Oh, this really is unacceptable. It's not what we want." Khi mà các cái sĩ quan này ra ngoài và tận mắt ra thấy những cái tình trạng mà phức tạp như vậy, thì lúc đấy họ mới cảm thấy rằng cái để như thế thì không ổn, phải làm cái gì đó. The other thing that this helps you do is, of course, in this case, they could smell the problem too. Và như vậy khi mà họ ra hiện trường thì họ cũng sẽ cảm nhận, họ sẽ đánh hơi thấy rất là nhiều những cái vấn đề tồn tại. Okay, so that's one of the issues that you could deal with, and one way to approach the understanding, the problem that people have with understanding what the problem is. Đấy là cái cách mà chúng ta có thể giải quyết để mà giúp cho người hiểu được cái vấn đề là nằm ở đâu. So with resources, a few key principles is make sure you understand where you need the resources, where they will have the most positive effect. Thì chúng ta sẽ đấy là cái cách để chúng ta có thể tìm xem là ở đâu là có cái nguồn lực nó rất là hạn chế, và do vậy chúng ta có thể dành những cái nỗ lực mang tính hiệu quả tác động đó. So if you have something where there's not very many resources, but it's actually giving you an extra gain, then perhaps it's worth trying to change or shift your focus, take some resources from an area that's not performing well, move them to one it is, or better yet, find ways to leverage those resources and make them more useful. Thế nên là có khái niệm trong quá trình người ta gọi là cái điểm nóng, điểm lạnh. Cho nên nhiều khi mà chúng ta phát triển ra những cái điểm nóng vậy đó, nếu chúng ta tập trung giải quyết có thể nó sẽ mang lại hiệu quả cao hơn, thì chúng ta sẽ đem cái nguồn lực từ những cái điểm lạnh, tức là những cái điểm mà chúng ta còn có thể chịu đựng được, để dồn được cho cái giải quyết những vấn đề kia. Another way you can do that is with this idea of horse trading, of actually saying, well, what do you need, or what do they need, and we can swap resources, we can leverage each other's resources. So cái different thứ ba parts. là gọi là trao đổi cái con ngựa, hay là đảo mã đấy, tức là chúng ta thấy rằng là có thể đem cái nguồn lực của cái đơn vị này hỗ trợ cho cái đơn vị kia trong cái bối cảnh tạm thời để mà hỗ trợ cho nhau. So one of the examples here is that they found at the time that if you look at the number of staff, only 5% of the police force were to deal with drug problems, narcotics. Vào những thời điểm kịch tính ấy, thì ông cảnh sát trưởng mới ông nhận ra rằng là chỉ có khoảng 5% cảnh sát để tham gia giải quyết những vấn đề liên quan đến ma túy. But more than 50% of the crimes were drug crimes. Nhưng mà lại 50% là liên quan đến các cái vụ ma túy đấy, các vụ tội phạm. You're not matching the resource with the need. Cho nên là rõ ràng là cái tài nguyên nó không được dành cân xứng cho những cái nhu cầu giải quyết vấn đề. Okay, so understanding how to measure performance and how to measure success is very important in allocating resources. Biết cách đo lường cái thực thi của mọi người, và đo lường cái kết quả, nó sẽ giúp chúng ta thay đổi cái cách tiếp cận vấn đề. Okay, very quickly on to this one. Now, when we deal with motivation, again, we're dealing with how people think and how they make decisions, how they act. Quan đến gọi là các rào cản động lực. So here we're looking for ways to highlight the performance. Tìm cách làm nổi sáng những cái vấn đề về thực hiện công việc. That some of our most productive people make.
So if you have xem somebody, là cái chỗ nào mà mọi người năng suất nhất. you have somebody who's really doing a great job. One of the mistakes that we often make, and I'm including myself in this area, of course, but one of the mistakes we make is that because somebody's doing a good job, we simply promote them. Thì ở đây có một cái vấn đề mà tôi thường mắc lỗi, tức là khi mà thấy ai đó làm việc tốt thì chúng ta có xu hướng là xúc tiến để họ tăng trưởng. And no doubt there are times when that is the right thing to do, but what you can also do is turn them into an example of how to do a good job. Thì You can highlight their đấy không phải là một cái việc sai, nhưng mà cũng có thể là chúng ta hãy tìm cách đề cao họ lên để nói về một cái điển hình rất là tốt. You know, in computer, sort of in software business, we have this problem quite often. Trong cái lĩnh vực phần mềm của chúng tôi thì mình cũng gặp phải những vấn đề. You'll often find a really good engineer, software engineer, or otherwise, is a fantastic software engineer. They are 10 times more productive than the other guy. Chúng ta sẽ nhìn thấy những cái lập trình viên, những cái kỹ sư mà có thể nói là họ năng suất và hiệu quả gấp 10 lần với một số người khác. But if you ask them to be a manager, you promote them, now they're 1/10. Nhưng mà nếu chúng ta về tìm cách thăng tiến họ lên thì có khi là họ sẽ giảm xuống còn 1/10 thôi. And this is really accentuated, it's amplified in software development because of the skill set. And you may have some jobs that are a bit like that. Chúng ta sẽ cũng có những cái công việc mà tương tự như là cái sự phần mềm. So there are times when instead of promoting the person, you want to showcase the good work that they're doing. Có những lúc thay vì chúng ta cho một cái người nào đó làm giỏi thăng tiến thì còn tốt hơn là hãy khoe cái năng lực của họ để cho người khác nói theo. You want to reward them for that Thưởng cho họ. performance. You want to try to use them in a way to inspire other people. Hãy sử dụng cái hình mẫu của họ để cảm hóa rồi gây cái cảm hứng cho người khác. And so one of the ways to do that is make sure that what they do is very visible to the organization. Có những cái người mà họ làm cái việc mà nó rất là nổi trội trong tổ chức. Now, I'll try to share more about this when we have some more time. But the three principles here, Ba cái nguyên lý ở đây, including this one, the idea here is you make sure that what needs to get done is really broken down into very small and very clear objectives, targets that are easily measured, and you can easily see where you're going with your progress. Cho nên ở đây chúng ta không có đủ thời gian để đi sâu vào những cái chủ đề như này, nhưng quan trọng là chúng ta đưa ra những cái mục tiêu rõ ràng, nó dễ thì để cho mọi người dễ theo đuổi trong quá trình đổi mới chuyển biến đó. One approach to this that's very common these days is to take the idea that I want to see 1% improvement. Đây là một cái cách mới mà giờ đây nhiều người hay áp dụng, là người ta thường là đưa ra những cái mục tiêu để làm sao để có một cái sự đổi mới để 1% thôi. Now, many people say, well, I can do 1% improvement. Cải tiến 1%. Now, can you do the 1% in 1 month? Làm sao có thể làm 1% trong một tháng Or 1 week? hay là một tuần? Right? Make that small increment, but do it more often. Làm những cái việc thay đổi nhỏ nhưng mà thường xuyên hơn. 1% for 72 days is 100%. Nếu như là 1%, các bạn biết rồi đấy, tức là trong 72 ngày nó đã thành 100% rồi. Compounds. Khi mà nó The thing gọi lên. improves. Right? So, breaking certain things down into small goals, small targets. Chúng ta có thể chia nhỏ cái mục tiêu ra. So, in the case of the police force, it was a meeting every 2 weeks,
going through this with everyone, and all the statistics from each of the different divisions were very visible. Everyone in the organization knew where they were in terms of achieving Thế nên those mặc dù goals. là chiến lược đại sinh xanh nói về những cái gọi là diễn giải trực quan trông nó có vẻ rất là đơn giản thôi, nhưng mà chúng ta vẫn phải có những cái số liệu rất là cụ thể để mà bổ trợ cho nó. Để trong cái trường hợp của sở cảnh sát này, người ta cứ họp 2 tuần một lần và người ta xem lại tất cả những cái số liệu thống kê về những cái tình trạng tội phạm biến đổi, và người ta đã nhận ra sự thay đổi từ cái chính sách mới, từ cái chiến lược của công cảnh sát trưởng. Now, when we talk about political hurdles, I'm very aware that this is a skill set that many of you excel at. You're very good at, right? You understand the politics of your organization. Thì thường trong tổ chức của chúng ta đều phải có những cái nhận thức chính trị về và những cái nhân vật của chúng ta thường đối mặt. So I'll simply suggest a few the key principles in Blue Ocean and let you discuss it amongst yourselves as how we can use these skills to get things done. Number one is secure a consigliere, an advisor. Find somebody to be your Qua advisor. những cái rào cản của chính trị, trước hết là chúng ta hãy tìm kiếm những cái người mà consigliere hay là những cái người gọi là ra lời cho chúng ta lời khuyên. If you've seen the movie Godfather, Chúng ta xem phim Bố Già chưa? in Godfather they had a guy, he was the consigliere. His Cái chữ job, consigliere nó dùng trong cái đó, cái người Ý người ta gọi cái chữ trong kiểu it's a very tư vấn. This is the guy, everyone is talking to this guy. Có những cái người như kiểu tướng quân trong bóng tối, ai cũng phải tìm đến xin cái lời khuyên của người đó. He has the respect of different Cái parts sự tôn of the trọng của nhiều organization. của những cái người này khác ở trong He's able to trong bây giờ listen, họ. he's able to share, Họ biết nghe, họ biết chia sẻ. or she. So it's always good to have someone like this in your organization. Luôn luôn hãy tìm đến những cái người như vậy trong tổ chức chúng ta. Right? Another principle is to try to silence your devils. Một cái nguyên tắc nữa trong cái việc qua những cái trở ngại chính trị đấy là làm tìm cách là hạn chế, kiềm chế những cái thế lực xấu. So, for example, you have people who are spreading rumors. Có những người chuyên môn là đi giải cái những cái gọi là rumor. Vâng, xin lỗi, vâng, tức là đàm tiếu ạ, vâng, xin lỗi. Can you silence them with facts and figures? Có thể dùng những cái thực tế, những cái số liệu để mà làm cho họ im miệng. So you may find ways to do that. Chúng ta sẽ tìm những cái cách để kiềm chế những cái. And you definitely need to do this. Rất là quan trọng là những cái angel, những cái tấm gương, những cái thiên thần trong tổ chức. But as I said, you're quite aware, most of you, of these kinds of things, having been here for what, 10, 15, 20 Chúng ta ở years. trong tổ chức 10, 15, 20 năm có lẽ chúng ta đều có những cái nhận thức về cái sự chuyển chính trị trong tổ chức. I'm pretty sure you should be teaching me how you do it. Tôi chia sẻ một số những cái nguyên lý mà phương Tây tổng hợp với tôi, chứ còn nhiều khi tôi còn phải đi học các bạn về những cái chủ đề này. So if any of you are willing to teach me, I'm quite Nếu willing như ai đó to có thể learn. dạy lại tôi thì cũng rất là mong được học để hiểu thêm về tâm lý xã hội. We'll do that for another day. So the objective here is when we go ahead. The objective is, as we are formulating our ideas, our strategies, our plans, that we take into account when we come up with a plan, we want to make a change, we have to execute it, and we have to consider these factors when we execute our strategy or action. Tại sao tôi phải dành một cái phần trong cái chương trình chúng ta để nói về cái này, vì nó liên quan đến chúng ta đang những người quản lý con người,
trong một tổ chức lớn và trong tổ chức ấy thì khi mà chúng ta triển khai chiến lược thì chúng ta lôi kéo mọi người tham gia, chúng ta nhưng đồng thời là phải tìm mọi những cái trở ngại để mà vượt qua để cùng để thuyết phục họ để họ có cùng cái tư tưởng chí hướng của chúng ta. So the idea is that just doing things the same way, having the status quo, is not going to get you where you need to be as an organization. Cho nên là trong tiếng Anh thì người ta có một cái thuật ngữ gọi là status quo, tức là cái thực trạng, cái gì mà nó vẫn diễn ra đều hàng ngày. Nếu chúng ta cứ để cái thực trạng đấy diễn ra thì chúng ta sẽ không thể lôi kéo tổ chức mình đi đâu cả. Nếu chúng ta muốn thay đổi. Okay, I would suggest that we take a couple of minutes to stand up. Tôi gợi ý là chúng ta đứng lên trước được không ạ? Để thay đổi không khí đi. Take a few minutes to stand up. Now, before we do anything else, My toes too far down. I don't know why. One more Let's time. try one more time. Một Yeah. lần nữa. Một lần nữa. Belly up. Up. Cost. Down. Down. You feel better? Căng chân căng tay cho nó thoải mái. Okay. Could I suggest that we take 5 minutes for a toilet break, get a refreshment or something, bring it back in? 5 phút ạ, nghỉ 5 phút chúng ta Okay. mang trà nước vào và ví dụ như nào. okay, one little administrative reminder. Facebook group, okay? If you have your QR thingy, you can snap this thing. It will take you straight there. Trong cái Facebook của các anh chị đây là nếu như chúng ta trỏ vào cái khe ở trên ấy, thì là nó sẽ hiện ra cái barcode phải không ạ? Cái QR code. I will show this up again at the end of the session. Alright, so then you can take out your phone, you can join the Facebook group. Được không? Hoặc là như một số cái máy mới là chúng ta chụp là cũng nhảy vào đúng cái trang đấy ạ. If you're not sure, just try. It'll be fun. Liên quan đến cái ứng dụng QR code, nó cũng là một cái thành tựu của công nghiệp 4.0, là cái ứng dụng của QR code khổng lồ, rất là nhiều cái từ trong quản trị hành chính cho đến con người, đến công nghệ, đến tài chính, thanh toán. Now, I've chosen one point to review again so that I can explain it a little bit more clearly, because I think it's something that can help you in different ways, and it's something that helped me when I was younger as well. So let's talk about this a little bit. So I showed you earlier this slide about hot spots, cold spots, and horse trading. Có những cái luận điểm tôi cứ nhắc đi nhắc lại để chia sẻ và rồi là dùng những cái kinh nghiệm của bản thân cũng như là những cái nghiên cứu tình huống. Bây giờ tôi có nói đến những cái điểm nóng, điểm lạnh hay là cái gọi là đảo mã, những cái phương pháp mà người ta áp dụng trong cái vượt qua những cái trở ngại, những cái rào cản về mặt nguồn lực. So let me show you a couple of examples from recent times and real life, and Có thể xem một số cái ví dụ trong cái thời gian gần đây và trên thực tế. how we can solve one of those problems that we often have, which is we don't have enough resources to get something done the way we want to. Trong những trường hợp chúng ta không có đủ các cái nguồn lực để giải quyết những vấn đề theo cách mà chúng ta muốn. But occasionally we can find a way to get it done using another approach. Và chúng ta có thể tìm những cái cách để giải quyết những vấn đề và với những cái cách tiếp cận khác. So in Malaysia, a few years ago, the crime rate was creeping up. There were a lot of issues. People didn't feel safe. So the government promised that they will solve this problem. Malaysia là cái quốc gia ở bên cạnh chúng ta mà cũng gặp cái ngưỡng thu nhập trung bình này. Thì có cái thực tế là cách đây một số năm thì khi tình trạng tội phạm gia tăng và người ta phải tìm cách giải quyết.
So the traditional approach is we should hire more policemen. Và cái cách truyền thống là phải đi tuyển dụng thêm các cái cán bộ cảnh sát. So they calculated how many more policemen we need. Oh, we need 60,000 new policemen. Và họ tính cái cơ học là chúng ta cần thêm khoảng 60.000 sĩ quan cảnh sát nữa. Well, what is involved in recruiting a new policeman? Chúng ta cũng biết rồi, để tuyển cái sĩ quan cảnh sát không phải là chuyện bình thường. Is it easy? Không dễ phải không? So the policeman has to be trained. Phải được đào tạo. They have to learn the law. They have to use how to control crowds, how to do these things. Học cách kiểm soát đám đông. So if you recruit 70, 80, 90,000 new policemen, run them through the training, you should end up with about 60,000. Nên để còn 60.000 người có thể phải tuyển dụng 70-80.000 người. But Để thanh lọc dần. that's going to cost a lot of money, yes? Vậy rất là tốn kém. Is there another way? Có cách nào khác được không? The result we want is to lower the crime. Cái kết quả chúng ta muốn đạt được là giảm cái tỷ lệ tội phạm xuống. So we can either throw money at the problem, or we can find another way. Một là chúng ta bỏ tiền vào để giải quyết vấn đề, hay là tìm cái cách khác sáng tạo hơn. Okay, so this is a few ideas here. I'll share a couple of things. Right. So số ý tưởng đây xin chia sẻ. what we did instead was we said, okay, Chiến lược đại dương xanh. there are places where there's not very much crime. Chúng ta có những điểm nóng điểm lạnh, tức là cái nơi mà ít tội phạm, cái nơi tỷ lệ tội phạm cao. But the way they allocated policemen to different areas was basically a formula according to the population. We put how many policemen. Thì thường là người ta chỉ áp dụng theo cái gọi là cái địa bàn dân cư, và tùy theo cái số lượng dân cư thì họ sẽ bố trí bao nhiêu sĩ quan. So instead we said, hang on, why don't we put the policemen where the crime is? I mean, if there's more crime there, put more policemen. Nếu như mà có nhiều tội phạm hơn thì chúng ta phải phân bổ sĩ quan về đó. Lower crime, okay, less police. Okay. Nếu mà thấp. So that's the first thing. It didn't change the number of policemen. Làm sao mà chúng ta không phải thay đổi tăng cái số sĩ quan lên. But it's trying to tackle the core problem, which is to prevent crime. Thì tức là phải nhắm vào cái mấu chốt của vấn đề, đấy là cái tỷ lệ tội phạm ở một số nơi nào đó đang tăng. Now, the second thing they did is they said, hang on, how come so many policemen with a lot of experience, a lot of knowledge, they've been trained, they've been qualified, there were 7,400 policemen and women sitting down behind a desk doing paperwork only. Và Just doing paperwork. người ta cũng tìm thấy một cái nữa là tại sao lại có đến 7.400 các cái sĩ quan hiện nay đang làm cái công việc hành chính sự vụ. They're not out fighting crime, Họ không đi ra ngoài để preventing crime, catching criminals. They're sitting behind the desk to do the paperwork. Chủ yếu là ngồi sau để mà xử lý giấy tờ văn bản. So we discovered that there were many civil servants who had been trained in law. They'd been to law school and different things. They had a legal background. Họ cũng thấy rằng là có rất là nhiều người được học ở trong những cái trường luật, được học về quản lý hành chính. So with a little bit of additional training, they became qualified to do that paperwork. Có thể với một số cái đào tạo nữa thì họ có thể làm được một cái công việc mang tính hành chính. A lot less work in terms of training them than recruiting and training a whole new police. Đào tạo những cái người mà đã có kiến thức như vậy thì nó còn tiết kiệm hơn là đi tuyển mới những cái sĩ quan cảnh sát. The next thing we did is we said, okay, instead of driving your car to work and then putting your uniform on, please take the train or the bus or ride your motorbike in public with your uniform on so everyone can see you. Một cái cách nữa là người ta yêu cầu tất cả các sĩ quan cảnh sát phải bỏ xe ô tô lại và đi các phương tiện công cộng cũng như là lái xe
và mặc cái quân phục của mình vào để cái sự hiện diện của họ hiện hữu hơn. It's just a small change Đấy là in một cái behavior. thay đổi nhỏ trong cái hành vi. The behavior is just a small change, but the effect is quite a lot. Nhưng mà nó tạo ra những cái tác động lớn. Because they're coming to work, visible, everyone can see them. Khi họ đi đến công sở và mọi người nhìn thấy, So people feel a bit safer. thì mọi người sẽ cảm thấy an toàn hơn. The last one was a bit strange, a bit funny. In the 1950s, they created this jungle squad. Một cái phương án nữa họ cũng là vào những cái năm 50 khi They were patrolling along the border with Thailand and doing different có đặt ra một things số in the các cái jungle. tiểu đoàn khoảng 10.000 người ở trong các cái rừng rậm nhiệt đới để tuần tiễu cái khu biên giới Thái Lan. For 50 years, they're doing it. Trong 50 năm họ vẫn tiếp tục làm việc đó. But actually, there's nothing to do. Không- Now there's nothing to do. Nhưng mà But bây it's giờ still there. biên giới hòa bình thì không còn việc gì làm. So we found 10,000 people Tự nhiên là phát hiện ra vẫn còn 10.000 here người. and there, but actually very little to do. So we said, hey, let the army do this. Thì cứ còn họ bảo là để cho They're already doing cái it. đội quân đó hãy làm cái tuần tiễu. This police squad come back to the city and do something where we have cho họ the crime. cho họ về tuần tiễu những cái khu vực có tỷ lệ tội phạm cao. So this is part of the solution that we used in Malaysia. Đấy là cái cách mà họ đã triển khai những cái giải pháp ở Malaysia. Okay. So my question to you is, which one of these cost us money? Trong số những cái giải pháp như này thì cái gì tốn tiền ạ? There is one of them which essentially cost the police force a little bit of money. Có thể trong một trong bốn những cái này sẽ cũng có tốn kém. Right. So the Reposition second one, right? thứ hai là họ vẫn phải đào tạo thêm. The other things, no Okay. difference. Những cái khác không tốn kém. But the impact was there. The result was there. Có tác động và có kết quả. So are there things you can think of in the way that you do things where the first answer you say is, oh, I need to spend more money. But maybe not. Xu hướng là khi mà đặt ra cái vấn đề phải giải quyết thì mọi người đều nghĩ rằng là cần phải tiêu tiền, chứ không nếu chúng ta đảo sâu suy nghĩ có thể không nhất thiết phải như vậy. Now we were able to do this with the police force, right? Police. Đây là cái lực lượng, cái nhân lực mà có thể nói là rất là khó giải quyết đấy, mà người ta có thể làm được. Getting them to do things was very difficult. Very difficult. Đối với lực lượng cảnh sát, You're not going to listen to me. không phải là họ dễ nghe đâu. But this is something the Prime Minister Để you có had to cái nỗ do. lực chính trị, ông Thủ tướng. So if your leadership is behind it, it's amazing what you can do. Khi mà chúng ta có cái nhà lãnh đạo đứng sau mình thì có rất là nhiều cái thứ mà chúng ta có thể triển khai được. I often hear that the reason we can't do something is government policy. Tôi rất là hay thường nghe thấy lý do mà chúng ta không làm được việc gì đó là do chính sách của chính phủ hạn chế. This one is government policy. Đây đã biến thành chính sách. Have those people there, that government policy. Dịch chuyển cả cơ đội quân. The people who made that policy already retire playing golf. They don't. Cái người ra quyết định này đã nghỉ hưu và bây giờ đang chơi golf ở đâu đó. Are there policies that can change? Có những cái chính sách mà có thể làm thay đổi. Can it change? Are there policies that need to change? Có những cái chính sách cần phải thay đổi. It's above my pay grade. Có thể nó quá cái tầm mức lương của tôi. But ask yourself that question. Chúng ta phải tự hỏi thôi. When someone says, "Oh, the policy says we have to do like this," can the policy be changed? Nếu như mà chính sách nó hạn chế chúng ta làm cái việc gì đó thì chúng ta có thể ngồi lại với nhau thì nghĩ xem làm thế nào để thay đổi chính sách không. So those 7,400 policemen who were sitting at the desk,
were replaced by just 4,800 civil servants. Thì người ta đã làm cái việc là 7.400 khi sĩ quan mà vẫn ngồi sau bàn giấy đấy thì được thay thế bởi 4.800 những cái nhân viên hành chính. We had people much more visible, make sure that policemen were more Những visible. cái người mà mặc quần đồng phục đi ra ngoài đường trên những cái phương tiện linh hoạt hơn. Instead of recruiting so many new policemen and spending money to do that, we saved $30 million. Và tất cả những việc đấy là giúp mà tiết kiệm khoảng 30 triệu đô la. And we saw a big reduction in street crime. Giảm được 40% tỷ lệ tội phạm. Okay, so that's one example. I'll do another one quickly. Ví dụ khác nhau hơn. So since they were so good at catching criminals, now we had another problem. Bây giờ khi mà đã bắt được tội phạm rồi thì lại còn có một cái One solution equals one new problem. Okay. thì lại nảy ra vấn đề khác. So then the policeman came along and said, hey, we need more prisons. Và thì cảnh sát lại bảo bây giờ nhiều tội phạm mà đã được We got đóng thì more criminals, we need more prisons. cần thêm nhà tù. Each one will cost $50 million. Mỗi cái nhà tù khoảng độ hơn 10 triệu đô để xây. And we need six Cần 6 new nhà. prisons. So $300 million every year also. We had to start to think, well, okay, what can we do instead of this? Is there a way we can leverage other resources to solve this problem? Có cái cách gì mà chúng ta có thể tận dụng và lấy những tài nguyên khác để mà làm đòn bẩy giải quyết vấn đề này không? So what we found is that across Malaysia there are a number of army camps where there are some very well-trained men with guns. Thì người ta đã tìm thấy rất nhiều các cái căn cứ quân sự ở đó có các cái quân nhân mà được đào tạo sử dụng vũ khí. And they have a nice fence to keep people out. Và họ có hàng rào để có thể giữ người không ra được. In the prison, what we need is people with guns and a nice fence to keep people in. Thực tế là đối với nhà tù chúng ta chỉ cần có một là hàng rào hay là những người gác có vũ khí vũ trang. So we put two and two together. We say, hey, maybe this fence and these guns can do two jobs. Nếu có thể ghép hai đối tượng này lại với nhau. We've got a lot of land, Rất là nhiều đất ở trong các cái and we're not fighting any battles. họ không phải chiến đấu. Can we leverage the resources of the army? Có thể kết hợp cái nguồn lực của quân đội. So we decided, after a lot of discussion between the army and the prisons people, that we would create these. Sau khi có rất là nhiều cái thảo luận giữa quân đội với lại cảnh sát, low security prison inside the army camp. Chúng ta có thể thiết lập những cái nhà tù với cái mức độ an ninh thấp ở trong những cái cái trại của quân đội. The objective was to not put the petty criminal in with the hardened criminal. Nhưng mà mục tiêu là không đưa những cái tội phạm phức tạp vào trong những cái khu vực phức tạp, những cái tội phạm đơn giản. Because then you're just sending them to criminal school, right? Để tránh Teaching them how to be a cho worse criminal. cho cái loại tội phạm này dạy tội phạm kia. So instead we created organic farms and we gave them jobs to do inside cái the nông prison. trang và những cái nông trang và trồng trọt hữu cơ. At the time, the army was outsourcing. They were paying other people to come and maintain the army camp. Trong lúc đó thì họ lại quân đội thì lại thường phải trả tiền cho những cái lực lượng để duy trì bảo dưỡng cái quân trại đó. They were paying for food and vegetables and things. So instead, we started growing our own and supplying to Với the cái army. lực tù nhân mới này họ có thể có thực phẩm trên đấy. So that's an example of that program. Đây là một cái ví dụ cụ thể về những cái chương trình tư vấn về đại dương xanh này.
instead of 50 million, it costs 4.5 for each one. Đấy, thì thay vì là bỏ ra 50 triệu ringgit hay là 10 triệu đô, mất khoảng 1 triệu đô để Those prisoners, this is the army here managing the prisoners. We taught them skills. We gave them a chance to be rehabilitated back to chuyển cho bạn society. cái kỹ năng để có thể biến thành những cái trung tâm cải huấn. It saved a lot of money, Tiết kiệm rất là nhiều tiền. and it's been very effective at retraining those inmates. Nó cũng rất là hiệu quả trong cái việc mà giam giữ những cái tù nhân mà không quan trọng. Okay. One last thought about this before we go. In most of these cases, we're trying to apply this kind of thinking. What do we eliminate? What do we reduce? What could we raise? What could we create? Trong phần lớn những cái tình huống mà chúng tôi tham gia thì chúng ta quay lại cái mô hình của ERC này, cái gì chúng ta có thể cắt giảm và tăng và tái tạo mới. So I encourage you to find areas in your life and in your work where you can apply this idea. Tôi rất là khuyến khích các quý có thể tìm những cái lĩnh vực ở trong cuộc sống cũng như trong công việc của mình để có thể áp dụng những cái mô hình này. If I may, I want to share just a very brief story about my own life. Tôi muốn chia sẻ cái câu chuyện về cá nhân tôi ạ. So when I was 13 years old, we moved to a new town, and I wanted to learn about computers. Khi mà tôi còn nhỏ, khoảng 13 tuổi thì tôi gia đình chuyển đến một cái thị trấn nhỏ và chúng tôi rất là ham học và muốn học máy tính. Now the problem is that our school did not have, the school I was at did not have any computers. Một cái trường của tôi đến thì lại không có máy tính. That was 1980. Năm 80. 1981. That was a while ago. So, at the end of the school year, the teachers got together while we were just nearly the last week or two of school, and all the exams were finished. The teachers got together. They rented a computer for themselves. Và đến cái kỳ trước khi nghỉ hè thì các giáo viên lúc đấy cái khối lượng mà họ giảng dạy không nhiều thì họ đã tập hợp nhau lại gom tiền để thuê một cái máy tính chỉ để sử dụng trong nội bộ của giáo viên. Now, for us students, all we could do is look through the window and see the computer on the desk. Và những cái học trò ham học là cách duy nhất là chúng tôi muốn là ngó qua cửa sổ để xem các giáo viên dùng cái máy tính như nào. We didn't have any resources. Chúng tôi không có cái nguồn lực gì cả. We didn't have the money. Không có tiền. We didn't have the computer. Không có máy tính. And the teachers didn't want us to touch the computer. They paid for with their own money. Right? Không muốn chúng tôi động đến cái máy tính mà họ đã dành cái tiền riêng của họ để mua sắm. Eventually, after a few days, we were able, my friends, two of my friends and I, were able to convince our science teacher to let us look at the computer, look at it. Sau rất là nhiều cái nỗ lực nói chuyện với lại thầy khoa học, thì thầy bảo chúng tôi là không thể cho học sinh động một cái máy được đâu. It's very frustrating to see what you want, but you cannot have it. Rất là khó chịu khi mà nhìn thấy cái thứ mà mình mong muốn mà lại không có. You know, sometimes you say, well, I don't have the resources, there's no way I can get a computer. Here I am, 13 years old, no money, the school doesn't have it, there's no way I can get it. Đấy, mấy thấy khó chịu như nào, trường không có, trò không có tiền để sắm hay thuê cái máy tính. So what should I do? Tôi có thể làm gì trong trường đó? What would you have done? Tôi làm gì bây giờ? Do you give up? Hay là từ bỏ cái em muốn học tập đi? No? You don't have the money, you don't have the resources, forget about it. Không có tiền, không có tài nguyên thì quên đi. Yes? All my friends did that.
Có lẽ các bạn tôi đều như vậy. Oh well, too bad. What I did is I noticed on the computer the address of the company that they rented the computer from. Nhưng mà khi mà nhìn vào cái máy thì tôi đã phát hiện ra được cái tên của cái công ty mà cho thuê cái máy. After school, I got on my bicycle Sau giờ học and I tôi rode lên xe đạp to town. đi vào trong thành phố. And I found that company Tôi đã tìm ra được cái công ty cho thuê máy tính. and I walked in the front door to meet the beautiful receptionist. Tôi bước vào cái công ty và gặp một cái cô lễ tân xinh đẹp. In my school uniform, you know, Lúc đó tôi còn mặc cả đồng phục trường học. and I told her the story. I'm a student from the school. We don't have computer. You have computer. Can I learn from you? Trường chúng tôi không có máy tính nhưng mà công ty của cô chỉ có máy tính, tôi có thể học được không? And she told me the story. No, we're a company. We're not a school. Cô trả lời là không, chúng tôi không phải là trường học, chúng tôi là công ty. I said, please, my school, no computer. I don't have a computer. You have computers. I want to learn from you. Tôi rất là cương quyết thuyết phục. And I kept asking. Tôi tiếp tục hỏi. And so she decided, Cuối cùng là cô cũng lắng nghe. please wait here. Và ở đây, She went. She got the boss. The boss came. với mời ông lãnh đạo ra. I said, you have computers. Our school doesn't have computers. I'd like to learn about computers. Can you help me? Tôi cũng lại nói lại tôi muốn học máy tính ở trường, không có máy tính mà công ty thì lại có. Luckily for me, he said yes. May mắn là ông ấy bảo ok, được. Of course, if I didn't ask, I would never hear yes. Nếu như tôi không hỏi thì rõ ràng tôi không bao giờ nghe được cái câu trả lời đồng ý này. He showed me a room Ông ấy rất là with a computer and a desk and a book, a manual. Có cái bàn, có cái máy tính và trên đó có những quyển sách. Anytime after school you want, you can come. You can use the computer. Ông ấy bảo là bất cứ giờ nào sau giờ học tôi có thể đến để nghiên cứu. So I solved my resource problem. Tôi đã giải quyết được vấn đề về nguồn lực của mình. And I created an opportunity for myself to Tôi đã learn. tạo ra được cái cơ hội riêng cho mình để học. And soon enough, I was working for that company. Và có thể sau đó nhiều năm tôi đã làm việc trên công ty đó. While my friends were delivering newspapers, I was programming computers. Khi mà các bạn tôi đi đưa thư đưa báo thì tôi đã thành cái người có khả năng lập trình. So you can see that when people tell me they don't have, I understand. I know I didn't have, but there must be a way. Khi bạn đã nói rằng không có cái gì, không có nguồn lực, thì bây giờ chúng ta có cái cách thức để. So if you need to change something, Chúng ta muốn thay đổi cái gì đó. the worst that can happen is someone will tell you no, but you already thought no when you started, so nothing changed. Cái điều tệ nhất là ai đó nói rằng là không, nhưng mà nếu như chúng ta có cái chữ không ở ngay khi mà chúng ta đã bắt đầu What if the answer is yes? Nếu như mà có câu trả lời là yes thì sao? Thì lúc đấy mọi thứ có thể thay đổi. You won't know the answer until you ask the question. Chúng ta không biết được câu trả lời khi mà chúng ta đặt ra câu hỏi. So please ask questions. Nên các quý vị hãy luôn đặt ra câu hỏi. Ask why. Try to find out. Tại sao? Keep trying. Yeah. Để tìm hiểu và luôn luôn phải nỗ lực. Okay. So with that, I hope that we can remember some of this. Trong một cái buổi ngắn như này chúng ta nhớ được một vài cái điểm một chút rồi. That we need to ask questions. We need to explore. Nên chúng ta phải hỏi, rồi chúng ta phải khám phá. These tools and techniques are here to help guide people along because many people don't know what to do when you tell them, please come up with a new idea. They don't know how. Nhiều khi chúng ta nói với mọi người là hãy đưa ra một cái ý tưởng đổi mới, đưa ra một cái gì đó khác biệt. Thì đây là những cái bộ công cụ mà trí tuệ của thế giới đã nghiên cứu để giúp chúng ta có cái khung, có cái
cái nền tảng để mà từ đó chúng ta định hình cái tư duy của mình theo một cái vùng đồng điệu. So with that, if you have any questions and you want to learn more, we will upload slides and more details, more information onto the Facebook group. Yeah. Chúng ta có thể cùng tiếp tục học với nhau trong thời gian tới. Chúng ta sẽ đưa những cái slide, những cái tình huống để mà chia sẻ với nhau trên cái trang Facebook. But the other thing we would like to do on Facebook after we get you all there is we might want to ask you some questions as well. Nhưng mà ngược lại chúng tôi cũng có thể sẽ hỏi các quý vị một số vấn đề. And so the team will interact with you. We'll ask you different things. You can ask us different things. We try to learn from each other a little bit as we try to develop this new strategic plan. Cái đội ngũ tư vấn chúng tôi sẽ hỏi quý vị và chúng ta trao đổi với nhau, chia sẻ với nhau để mục tiêu là để tìm ra. So if you can, chỉ chiến lược cho you can do it now. Jump on the Facebook group. Nếu quý vị có thể làm được hãy vào cái trang này và kết nối để chúng ta có thể tiếp tục cái lộ trình trao đổi của mình. Okay. Hướng cụ thể đấy, không vào nữa. Rồi, chưa xuyên. Trong cái chưa? Chụp cái hình đó đó. So you'll have to request to join. bây giờ chúng ta đang đưa chụp lại cái này xong rồi có thể nhớ lại đó. Trong Facebook ở trong cái khe ở trên nếu mà chúng ta trỏ vào nó sẽ hiện ra cái QR code, cái code rối. Xong rồi bật vào cái chức năng đấy thì chúng ta sẽ chụp được trưởng thuộc tập đoàn. Xin trân trọng cảm ơn ông David Nun, Dr. David Nun. Xin trân trọng cảm ơn Mr. Dũng. Trong một cái buổi ngày hôm nay, mặc dù thời gian rất là hạn chế, nhưng chúng tôi cũng đã được nghe tiến sĩ truyền lại cho những cái kiến thức hết sức cơ bản về cái chiến lược đại dương xanh, để cho các cán bộ mà làm công tác tổ chức của chúng tôi có một cái khái niệm, một cái bức tranh tổng quát về. Và cũng rất mong là trong thời gian tới thì khi mà tập đoàn xây dựng cái đề án quản trị nguồn nhân lực thì rất là mong được sự tham gia góp ý của tất cả các cái cán bộ đầu ngành về tổ chức nhân sự trong các cái đơn vị trực thuộc cũng như là các tổng công ty góp ý cho chúng tôi để cùng với lại công ty Hưng Việt xây dựng một cái đề án về quản trị nguồn nhân lực trong tập đoàn, đạt được cái mục đích yêu cầu mà lãnh đạo tập đoàn giao cho. Một lần nữa thì xin trân trọng cảm ơn tiến sĩ David Nun, xin trân trọng cảm ơn anh Dũng, chủ tịch công ty Việt Hưng. Xin trân trọng cảm ơn tất cả các cán bộ của tập đoàn đã tham dự cái buổi hội thảo ngày hôm nay. Xin chúc các đồng chí mạnh khỏe và thành công trong công việc. Xin trân trọng cảm ơn.